Nghe chính sale ấy, mấy ông sale cũng tư vấn là lắp đặt các thứ ấy, thì các bác nhìn thấy món gì các bác cũng muốn trang bị cho em xế cứng của các bác. Nói thật chứ còn hơn chăm vợ. Vợ có khi còn cả năm mua trộm bộ quần áo, nhưng mà xe thì thấy cái gì hay là sẽ lắp hết cho xe. Và đây là cái lúc mà các bác dễ mang, vừa mất tiền ngu, mình nói thẳng là tiền ngu nhá. Và thứ hai là vừa dễ mang vạ vào xe. Vâng, xin chào các bác đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Thì hôm nay mình sẽ làm một nội dung giúp các bác, đặc biệt là những bác chủ chuẩn bị mua xe, hay là đang có ý định muốn nâng cấp xe, thì phải xem video này. Nó sẽ giúp các bác không bị mất oan 50 cho đến 60 triệu tiền độ xe với F3. Đặc biệt đấy là không bị mất bảo hành do vào danh sách blacklist, và thêm nữa là không bị mang cái tật oan đó là bị lỗi phần mềm xe. Và chắc chắn đấy sẽ rất nhiều gara sẽ không thích mình làm nội dung này vì nó ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi của họ. Và mình xin nhắc lại, mục đích của video này của mình cũng chỉ là với cái mục đích giúp cho những chủ xe với F3 tránh tiền mất và tật mang thôi. Và khi các bác chuẩn bị lấy xe ấy, và khi vừa mới lấy xe xong, thì lúc này các bác rất dễ bị thuộc, bị cảm xúc chi phối. Và khi các bác đánh xe ra gara để các bác làm những cái phụ kiện đơn giản hoặc đơn giản thôi, nghe chính sale ấy, mấy ông sale cũng tư vấn là lắp đặt các thứ ấy, thì các bác nhìn thấy món gì các bác cũng muốn trang bị cho em xế cứng của các bác. Nói thật chứ còn hơn chăm vợ. Vợ có khi còn cả năm mua trộm bộ quần áo, nhưng mà xe thì thấy cái gì hay là sẽ lắp hết cho xe. Và đây là cái lúc mà các bác dễ mang, vừa mất tiền ngu, mình nói thẳng là tiền ngu nhá. Và thứ hai là vừa dễ mang vạ vào xe. Đó, thì tại sao thì chúng ta cùng xem là những cái danh sách thiết bị nào mà nó không nên lắp cho VF3 để tránh câu chuyện là tiền mất tật mang. Và dưới đây thì mình xin đề cập đến 12 trang thiết bị mà có thể làm cho xe của các bác rơi vào tình trạng mất tiền oan này, rơi vào danh sách blacklist, mất bảo hành này, và đặc biệt là gây lỗi phần mềm. Đấy, thì bây giờ chúng ta cùng đi vào. Rồi, thứ đầu tiên đấy, đó chính là độ điện ghế phụ. Đây, mời các bác. Thường là một số chủ xe thì sẽ muốn khá là công nghệ và tiện ích, thì mọi người sẽ độ một cái là gập tự động ở đây. Gập tự động ở đây thì chỗ này họ sẽ không trang bị một cái nút bấm. Ở bên dưới là một cơ cấu liên quan đến motor. Thì khi bấm nút ở đây thì ghế sẽ tự động di chuyển, thay vì chúng ta dùng cơm như này, đúng không ạ? Đấy, thì ghế nó sẽ tự di chuyển đằng trước và nó gập lại. Thì thực ra là trang bị này thì trông nó rất là xịn sò và tiện nghi, và nó cũng tương đối hợp với những gia đình có người già. Người già thì thay vì phải kéo ra kéo vào thì họ chỉ ấn cái này thôi. Ông Tài đỡ phải xuống, tiện nghi cho ông Tài. Tuy nhiên như mình nói ấy, cái độ này nó được cái mã thôi, mà giá độ nó không rẻ đâu, hình như là 2 đến 3 triệu ấy. Chi phí nó rơi khoảng 2 đến 3 triệu. Mà thứ nhất là nó can thiệp vào điện này, liên quan đến độ đẽo điện này. Thứ hai là cái trang bị này nghe thì có vẻ tiện nghi ấy, nhưng mà khi mà trời nắng to và đặc biệt là trời mưa to ấy, đợi nó cũng mất mấy giây rồi. Còn như mình thế này kéo phập phát hạ xuống đi vào cực nhanh luôn. Thì đây là cái trang bị mà mình thấy nó khá là vô nghĩa và nó tốn kém, 2 đến 3 triệu đó. Thứ hai ấy là mình muốn đề cập đến, đó là nhiều bác sẽ độ cái bệ tì tay phi thuyền ở đây. Đúng là khi độ bệ tì tay phi thuyền ấy thì nó rất là đẹp, nhìn rất là phê, mà giá con đấy rơi vào từ 3 đến 5 triệu nhá. Thì độ vào đây nhìn cái xe nó sang hẳn lên, nó có chỗ tì tay, có chỗ tựa chân khi mà các bác đi đường nó cũng đỡ hơn. Tuy nhiên cái con độ phi thuyền này thì thực sự là VF3 nội thất nó rất là chặt, mà tự nhiên thêm một cái con phi thuyền ở đây nó rất là tốn diện tích, nó rất là chật chội và nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái không gian trải nghiệm đây. Ví dụ như mình đỗ sát tường thì cái việc mà mình có thể đi từ ghế này sang ghế kia nó thuận tiện hơn rất là nhiều, và nó làm cho cái xe không có cái bệ tay phi thuyền này nó sẽ rộng hơn rất nhiều các bạn. Độ cái này vào thì nó chỉ được đẹp thôi, nhưng mà về cái câu chuyện là thực tế sử dụng của nó không tiện đâu. Cái sạc nhanh không dây nó cũng chả mấy khi có tác dụng mấy đâu, và chưa kể là đôi khi các bố còn cắm cả cổng OBD các thứ can thiệp điện đóm vào cái bệ tay phi thuyền đấy nữa, thì nó cũng không giải quyết được cái vấn đề gì. Và giá nó cũng không rẻ, như mình vừa chia sẻ, nó sẽ rơi vào từ 3 đến 5 triệu tùy loại nhé. Còn nếu các bác mà thực sự vẫn muốn có một cái bệ tì tay để mà đi đường dài hay như thế nào mình có nơi tựa vào ấy, thì các bác có thể tham khảo cái bệ tì tay này. Đấy, mình sẽ để hình ảnh và link ở bên dưới cho mọi người có thể tham khảo và mua nhé. Thì nó chỉ cắm phập vào cái lỗ này thôi. Đấy, nó chỉ cắm phập vào cái lỗ này thôi. Và nó có chức năng là nếu mình không thích thì mình có thể gập ngược lên để mình đi ra đi vào, gập ngược lên. Còn nếu không mình đi thì mình hạ nó xuống thế này. Thì nó rất là tiện. Nó sẽ không tốn diện tích và nó không phải độ đẽo gì cả, chỉ cần rút ra cắm vào phát là xong. Thì như thế nó sẽ giải quyết được cái bài toán liên quan đến tỉ tay. Đấy. Thứ ba ấy, là một thiết bị nữa mà mình muốn đề cập đến đây, đó là cái cam gương. Nhiều bác thì trang bị cam hành trình chính là cam gương luôn, to như thế này lắp ở đây. Thì tuy nhiên đây là một cái thứ mà giá của nó không hề rẻ, nó sẽ rơi vào 4 đến 5 triệu tùy loại các bác nhé. Thì cam gương nó có một ưu điểm, đó là nó sẽ giúp cái gương chiếu hậu được VF3 to hơn, dễ quan sát hơn. Tuy nhiên nó cũng chẳng dễ quan sát hơn, vì cái gương này nó vừa khít với cái góc đằng sau rồi. Và thêm nữa, lắp cái gương này, cái cam gương trên VF3 nhé, mình nói riêng trên VF3 thôi, nó không phù hợp tí nào cả. Thứ nhất là các bác chỉnh gương này, có thói quen xem đường khi chỉnh gương thế này thì ngay lập tức cái góc cam bên trên nó sẽ bị thay đổi. Thứ hai là cam gương ấy, nó thường là cam kết hợp cả cam lùi nữa, cam chiếu hậu đằng sau nữa, thì các bác có thể tiện trong cái câu chuyện
khi tôi muốn nhìn đường các thứ thì tôi chỉ cần bật cam gương phát là tôi sẽ biết là đằng sau để tôi lùi như thế nào, nó rất là ok, đúng không ạ? Nhưng mà nó không ăn thua gì bằng cái việc là thứ nhất là nó thay đổi góc, thứ hai đó, thứ ba là cái chân gương này, chân gương của VF3 này rất là yếu và khi cam gương nó rất là nặng và đi mà tốc độ khoảng 60 70 đấy trở lên đấy, bắt đầu cái chỗ này nó sẽ bị rung, nó ảnh hưởng trực tiếp đến hình ảnh cũng như là cái góc nhìn của mình khi mình theo dõi lại cái hình ảnh mà vấn đề xảy ra tai nạn như thế nào. Đấy, thì giải pháp tốt nhất cho cái việc này cam gương đó là mình trang bị thêm một cái cam này, một cam hành trình riêng biệt cùng với lại một con cam lùi zin. Đây, cam lùi zin. Cam lùi zin thì thay vì mình phải mỗi lần mình lùi xe mình phải thao tác ở trên màn hình, đúng không ạ? Mình phải thao tác ở trên màn hình của cam gương thì mình chỉ cần về rào phát nó sẽ tự bật lên. Nó có vệt bánh xe, nó sẽ an toàn hơn rất nhiều, nó sẽ tiện nghi hơn rất nhiều vì nó dùng zin hết. Đấy. Mà tổng chi phí của nó tính ra đôi khi nó cũng chỉ bằng cái cam gương này thôi, nhưng mà nó được tích hợp riêng biệt hai thứ. Thứ nhất là mình xài được cam zin của hãng. Thứ hai là mình có một cái cam hành trình riêng biệt. Cam hành trình riêng biệt này nó vẫn ngon hơn rất là nhiều, nó gọn hơn rất nhiều, nó không bị rung lắc. Đấy, và nó phù hợp hơn. Còn cái giải pháp về cam lùi với lại cam riêng biệt này thì mình có để link của hai cái con này ở trong cái phần video này, ở link trong phần video, hoặc các bác có thể kích luôn vào trên màn hình, nó sẽ có trực tiếp là cái con cam lùi riêng biệt này và con cam zin để có các bác lắp. Cam zin lắp thì phải kích hoạt thông qua hãng nhé. Đấy, thông qua hãng là kích code thôi. Nếu các bác cần kích code thì có thể liên hệ với mình sẽ có một số anh em làm kỹ thuật hỗ trợ cho các bác. Đấy. Cái món phụ kiện thứ tư mình muốn chia sẻ với mọi người nó rất là lãng phí, đó là cái ốp la răng. Nhiều các bác thì chơi quả ốp la răng, ví dụ như giống như bản Plus của hãng ra cũng là ốp la răng rồi. Còn bản TC1 và TC2 thì nó vẫn sẽ là cái ốp nhựa này thôi. Tuy nhiên cái ốp la răng này nó có một cái nhược điểm ấy là nó đi về lâu về dài và đi với lại cái cường độ cao ấy thì nó có thể bị bung lên. Đây các bác có thể xem cái clip minh họa này, có một bác đã quay được cái cảnh cái ốp la răng nó bung ra, và thực tế mình gặp khá nhiều con VF3 mà độ cái lắp thêm cái ốp la răng đấy vào nó bị méo, nó bị lệch, đôi khi nhìn cái bánh nó như muốn đảo ấy. Thì thứ nhất là nó lãng phí, thứ hai nó chỉ để trang trí thôi. Thì cái con đấy nếu mà các bác mua cái ốp giống của hãng nhá, giống của hãng thì bây giờ hú vía đang bán là đâu đó khoảng 1,3 triệu cho bộ 4 cái, còn hãng đang bán 1 triệu cho một cái nhá. Với bản Plus ấy thì mỗi cái ốp la răng thì chỉ giá 1 triệu. Còn mình thấy bản thân mình thấy cái ốp zin này nó đen, nó rất là phù hợp, nó rất là thông dụng với con VF3 và nhìn tổng thể cái xe nó khỏe hơn rất là nhiều. Đấy. Còn cái ốp kia đương nhiên nó có cái đẹp, nó có đẹp riêng, trông nó cũng khỏe hơn, nó sport hơn. Đấy, nhưng mà mình thấy là cái việc độ thêm nếu mà nó có thì không sao, nhưng mà việc mình độ thêm những cái thứ này nó tương đối lãng phí và nó có thể bung ra bất cứ lúc nào. Rồi. Tiếp theo cái thứ năm mà mình muốn chia sẻ với mọi người đó là gương điện. Đấy. Nhiều bác thì trang bị cái gương điện cho VF3 mà giá gương điện thì nó đâu đó nó không rẻ đâu, nó rơi vào khoảng 3,5 triệu cho đến 6 triệu. Đấy, rẻ thì 3,5 triệu là cái bản cũ có thể gập điện, còn cao cấp nhất thì bây giờ thì có hãng như mình vừa chia sẻ đấy, mình sẽ che đi để tránh ảnh hưởng đến họ. Thì cái gương của họ khá là đẹp, nó vuông vắn, nó đẹp, nó có cả xi nhan, đấy, nó có chỉnh điện, đấy, nó có nút bấm bên trong. Tuy nhiên như mình nói con gương zin đấy nó mặc dù nó nói là cắm rắc zin, nhưng chính vì cắm rắc zin nó can thiệp trực tiếp vào cái hệ thống điện bên trong. Tại vì như mình nói trong cái video mà liên quan đến lỗi của VF3 ấy, bản thân bọn nó được đo đi đóng giày trên từng mm rồi. Đấy, thêm việc cắm vào thì nó dây nhiễu tín hiệu và nó sẽ trả lại cái lỗi ở trên màn hình. Đấy, ngoài ra ấy, cái việc các bác độ gương điện ấy thì nó cũng làm cho các bác phải cắt và đục, đúng không? Chắc chắn phải cắt và đục, cắt ở ngay chỗ khu vô lăng ấy, và rất dễ rơi vào tình trạng blacklist. Nó vừa tốn tiền này, nó vừa dễ lỗi này, và nó vừa dễ mất bảo hành này, vì nó can thiệp vào điện. Đấy, mà nó cũng có rẻ đâu, Đấy, như mình nói con kia nó khá là đắt. Giải pháp của mình này nó là mình sử dụng con gương gập cơ thế này, và con này thì mình cũng thấy một bác làm khá hay ở trên hội nhóm thì mình có liên hệ và mình mua, cũng giá cũng tương đối được. Đấy, nó loanh quanh khoảng bằng cái gương của Jimmy. Mình thì không thấy Jimmy nó khoái lắm vì nó khá là to. Vì cả con Plus nhé, con Plus thì có 2 option cho mọi người có thể lựa chọn. Nếu mọi người vẫn muốn gương chỉnh điện thì mình đoán nhé, đến 90% hãng họ sẽ ra option lắp thêm gương chỉnh điện. Đấy, lắp thêm gương chỉnh điện thì đồng nghĩa họ sẽ thay cái cụm motor ở đây và hệ thống dây điện ở dưới, và chắc chắn là họ sẽ phải thêm một cái bước nữa, đó là code lại. Họ sẽ thêm code vào trong cái firmware trực tiếp xe của mình, và nó sẽ xuất hiện một cái tính năng ở chỗ cái phần gập gương giống như con bản Plus, thì nó sẽ tích hoạt trên đấy, và mình nghĩ giá nó sẽ không rẻ đâu, nó sẽ phải rơi vào từ 7 cho đến 8 triệu với bộ gương zin của hãng, gương điện của hãng. Còn nếu không thì mọi người có thể tham khảo là gương Jimmy nếu mọi người thích nó sự khỏe khoắn. Còn mình thì cần góc nhìn rộng hơn thì mình chọn cái gương này. Gương này thì nó có một cái ưu điểm là đây, cameraman đưa sát đây thì mọi người có thể nhìn thấy này, cái khoảng cách này nó rất là rộng. Đấy, và cái gương này nó hơi lồi lên bên trên một tí, giúp mình quan sát những cái góc bên cạnh ấy, nó rất an toàn. Vì nói thật là cái nỗi lo mà độ gương ấy của các bác nó rất đúng,
Vì khi đi ấy, anh em mình đi rất hay bị giật mình bởi con VF3 này khi có xe đi bên cạnh nhé. Đôi khi mình không biết luôn. Và khi họ vượt lên phát, mình đang định rẽ mà thấy họ vượt lên phát, mình mới giật mình thoát tim. Không phải một lần mà rất nhiều lần rồi. Nhất là mình đi đường dài hay đi cao tốc thì mình rất hay gặp cái trường hợp đấy. Thế nên là từ khi mình độ cái con gương dài này mình thấy nó tự tin hơn hẳn. Đấy, và con gương này thì nó không liên quan gì đến câu chuyện là đăng kiểm đâu nhá. Vẫn đăng kiểm được. Cái đăng kiểm họ sẽ không kiểm tra cái gương này, họ chủ yếu là xem cái mâm lốp các thứ của mình nó có bị thay đổi gì không thôi. Đấy, còn gương này thì vô tư. Đấy thì gương cơ này nó sẽ không can thiệp về điện. Cả kể mà có độ được gương điện mình cũng không chơi gương điện. Gập cơ tí, tuy nó quê một tí, tuy nó không tiện nghi được tí, nhưng nó thuận tiện trong cái câu chuyện là an toàn và hỗ trợ trong câu chuyện lái rất ok. Món phụ kiện thứ 6 mà khá nhiều bác sẽ độ. Đấy. Đó là màn MHU tích hợp zin. Tích hợp zin là như thế nào? Là các bác vẫn sẽ dùng nguyên cái màn zin này. Dùng nguyên màn zin này và lắp thêm một cái bộ đầu thu ở bên trong, và khi họ ấn cái nút này thì nó sẽ chuyển đổi từ màn này sang màn kia. Ví dụ ấn nút này thì nó sẽ chuyển đổi từ màn này sang màn kia. Đấy, còn khi mình ấn cái này thì nó gần như là tăng giảm lượng thôi. Và đi kèm với cái màn đấy thì nó có những cái chức năng, ví dụ như có thể kết nối Apple CarPlay hay là Android Auto, và bản thân của nó chính là một cái con phần mềm đang chạy hệ điều hành Android. Đấy. Và đi kèm với nó sẽ là cam 360, nó sẽ khoan ở trên hai cái gương, lắp cam lùi và cam trước nữa. Thì ưu điểm nó cũng có nhiều. Ưu điểm là nó sẽ thuận tiện với những cái bác mà lắp cam 360 thì nó thuận tiện rất nhiều với những bác mà ngõ nhỏ, ngõ hẹp hoặc là tay lái non, tay lái yếu, thì lắp con đấy thì nó sẽ hỗ trợ cho việc lái rất là nhiều. Ngoài ra cái việc mà có thêm cái tiện nghi liên quan đến cái việc sử dụng một cái màn mà có Apple CarPlay hay là có những cái tính năng nó có sẵn rồi thì nó sẽ khá là ok, nó sẽ ok hơn rất là nhiều. Đấy, với những cái bác mà thích cái sự tiện nghi, lắp cam 360 thì bắt buộc phải lên cái màn đấy, bắt buộc phải trang bị cái đấy tối thiểu, và cái đấy nó cũng giữ được cho mình là không bị phải thay màn, không bị can thiệp vào màn nhiều, và nó giữ được zin nhất có thể nhé, zin nhất có thể thôi. Tuy nhiên con đấy thứ nhất giá của nó sẽ rơi vào từ khoảng 7,5 triệu cho đến khoảng 12 triệu gì đấy, từ 7,5 triệu đến 12 triệu tùy loại nhé các bác nhé, tùy loại nhé, đi cùng với gói cam 360 nữa. Thì cái đấy nó cũng như mình nói ấy, nó có nhược điểm, nó có ưu điểm. Nhược điểm của nó vẫn can thiệp về điện nhá, làm gì có chuyện không can thiệp về điện, cắm ở bên trong này nó vẫn là can thiệp về điện rồi, thì nó vẫn có nguy cơ bị ảnh hưởng liên quan đến bảo hành. Tuy nhiên lợi ích lớn nhất của nó là rất dễ về zin được. Đấy. Tuy nhiên đối với mình thì mình không xài cái đấy, và mình đang đợi với cái chi phí đấy thì mình đợi là chuẩn bị là từ mùng 8 tháng 3 này thì VinFast họ sẽ cho nâng cấp Apple CarPlay và Android Auto trên VF3. Đấy, trước mắt là các bản tiên phong thì mình cứ đợi cho các cụ tiên phong làm trước, thì họ sẽ thay phần cứng, họ sẽ thay vô lăng. Mình không biết là họ có thay cái con MHU này không thì mình không rõ, nhưng mà khả năng cao là có thể. Đấy, thì khi thay ấy, thì ngay lập tức ấy, con này nó sẽ tích hợp zin. Zin là sao? Mình chỉ cần cắm thông qua cái cổng USB ở đây thôi. Đấy, mình cắm vào, kết nối của nó khả năng sẽ là kết nối dây. Mình thì vẫn kỳ vọng là kết nối không dây. Kết nối không dây thì mình sẽ tận dụng được cái cổng này để cắm nguồn. Và mình nghĩ hãng có thể họ sẽ nâng cấp cái option là kết nối không dây. Đấy, tại vì cái cổng này họ cũng phải tính đến câu chuyện là người dùng cũng phải dùng cam hành trình chứ, đúng không ạ? Đấy, còn cái việc là không dây hay có dây thì anh phải chờ đợi thôi, hoặc là họ sẽ cho hai option không dây giá thế nào và có dây giá thế nào. Đó, thì tùy người dùng lựa chọn. Còn cái việc mà có Apple CarPlay ấy, nó giống như các bác trang bị một cái màn Android trên này rồi, nó tiện hơn rất là nhiều. Nó có thể dùng Vietmap Live, nó có thể dùng Google, nó có thể dùng YouTube, nó có thể nghe nhạc, nó có thể làm như là chúng ta sử dụng smartphone trên này, và có thể thông qua phím bấm này để đàm thoại các thứ. Nó hỗ trợ rất nhiều, nó là một cái thứ mà mình thấy rất đáng giá nhé, đáng giá hơn rất nhiều, thay vì mình ném 7,5 triệu cho đến 12 triệu vào để làm một cái MHU và độ cam 360. Thì đối với mình cam 360 nó không cần thiết, nó sẽ làm thui chột cái khả năng lái đi. Đúng là nó có thể tự tin thật, nhưng mà nó cũng đối với mình thì không cần. Đó, đấy là cái thứ 6. Cái thứ 7 cũng tiện đây sẽ nói luôn, đó là một cái con màn hình dài. Màn hình dài các bạn có thể xem trên hình ảnh ở đây. Màn hình dài ở chỗ này thì thường là các bác ấy sẽ chơi quả màn hình giống xe mẹc, giá của nó khoảng 18 triệu đấy, không rẻ đâu. Các công lắp đặt là 18 triệu, giá bạn chat. Tuy nhiên phải công nhận là nó rất đẹp, nó làm con xe nó lên một tầm khác, nó không phải là đồ chơi nữa, nó lên một cái tiện nghi hoàn toàn khác. Mình phải công nhận là nó rất đẹp, nó rất thời thượng, và nó giải quyết rất nhiều vấn đề. Thứ nhất là cái khu vực này nó có nhược điểm, đó là không có màn hình ô đô. Mình muốn nhìn ô đô xe mình đang chạy như thế nào, hoặc là tốc độ ra sao, thông số xe mình phải nhìn sang bên này, nó khá là bất tiện. Đấy, việc có thêm cái màn hình dài ở đây, nó chứa thông số xe, pin xe đang di chuyển như thế nào, còn bên này nó là màn hình giải trí thì nó tách biệt, nó rất hay, nó rất đẹp, nó rất tinh tế. Tuy nhiên giá nó không hề rẻ. Thứ hai là nó can thiệp rất nhiều vào câu chuyện độ chế. Lắp con đấy, con màn hình dài to thế này, thứ nhất công suất nguồn nó sẽ tăng mạnh, nó sẽ ăn điện ác hơn. Thứ hai là như mình nói, nó độ về điện rồi thì rất dễ sẽ rơi vào tình trạng blacklist và mất bảo hành liên quan đến con màn này.
Còn mất bảo hành sâu hơn thế nào nữa thì phải gặp cố vấn dịch vụ. Đấy, thì trường hợp như thế. Còn đối với mình thì thay vì thiếu cái màn đấy thì mình dùng một cái con H, con màn H ở chỗ này, nó sẽ H tốc độ ở trên này lên. Mình cũng chỉ cần quan tâm đến cái tốc độ đang đi là bao nhiêu thôi để mình kiểm soát thôi, thế là xong. Đấy. Còn lại là những cái thứ nào thì mình cần nhìn sang bên này. Bất tiện nó có nhưng mà không đến mức mà phải đánh đổi quá nhiều thứ. Nhìn thì nó đẹp, nhìn thì nó sang, nó ok, nhưng mà nó sẽ làm cho mình mất khá nhiều thứ, từ tiền bạc cho đến cái câu chuyện là bảo hành. Mà VF3 mà mất bảo hành thì nhục lắm, chắc phải bán xe rồi. Đó. Cái phụ kiện thứ 9 mà mình muốn chia sẻ với mọi người ấy, đó là mọi người khi mua VF3 về thì cái việc đầu tiên mọi người lo đó là chính là bảo vệ cái viên pin. Và bảo vệ viên pin mọi người rất sợ là may nó hỏng pin như thế nào thì mọi người trang bị cho nó một cái là cái ốp bảo vệ pin. Mà một trong những video mình đã chia sẻ ở kênh ấy, mình đã nói rồi, cái việc mà lắp ốp bảo vệ pin nó rất là lãng phí. Giá nó không hề rẻ đâu. Nó rơi vào từ khoảng 2,5 triệu cho đến khoảng 3-4 triệu gì đấy tùy loại. Thì ốp bảo vệ pin, che động cơ và che hệ thống dây cao áp thì nghe thì nó cũng ngon đấy, nhưng mà VF3 bản chất nó là mát bằng không khí, mà việc mình che nó lại như thế thì ngay lập tức nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái hiệu quả là mát. Đối với lại những cái dòng VF5, VF6, VF7 hay là VF8, VF9 thì cần ốp bảo vệ pin. Tại vì sao? Cơ chế làm mát của nó là làm mát bằng chất lỏng, còn cái này là mát bằng không khí. Bắt buộc không khí nó phải thổi qua, nó phải lưu động và nó phải tản nhiệt tốt nhất. Việc chúng ta che lại như thế này, mùa đông thì không nói, nhưng mà mùa hè ngoài Bắc rất nóng và lợi thì ít nhưng mà hại thì nhiều. Bảo vệ được cái vỏ viên pin nhưng mà cái ruột viên pin hỏng rất nhanh, vì nhiệt độ là một trong kẻ thù đầu tiên và quan trọng nhất, nguy hiểm nhất của viên pin. Ngoài ra cái motor này nó cũng dần mát rất nhiều. Khi mà motor nó quá nhiệt đấy, có một cái giai đoạn mà hãng họ cũng trang bị những cái đấy và về sau hãng tháo. Tại vì bản thân là hệ kỹ sư họ cũng phải đo lường, họ đánh giá và thấy cái điều kiện mà làm mát của motor nó không đủ, nó gây quá nhiệt đấy, nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến công suất động cơ và ảnh hưởng trực tiếp đến tuổi thọ của xe. Bản của mình thì có nhá. Bản của mình thì hãng có trang bị cái ốp bảo vệ dây cao áp kìa. Nhiều bác thì cũng đắn đo là có nên trang bị cái này không. Còn đối với một số bác mà đỗ ở cái khu vực mà nhiều chuột ấy thì cũng cân nhắc. Tại vì sao? Ốp và hệ thống dây áp cao thì nó sẽ không ảnh hưởng gì liên quan đến tốc độ làm mát, nhưng mà nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến câu chuyện là chuột nó ưa thích nó lên cái khu vực đấy để nó trú. Đấy, thì nó có thể làm ổ nó cắm vào cái dây cao áp thì cũng khốn nạn phết đấy. Thì cái đấy là cân nhắc theo cái vị trí địa lý của mình, nếu cần thì mua, còn không thì thôi. Đó. Cái thứ tiếp theo mà mọi người rất hay bị thuốc khi mà mọi người đi ra gara để đỗ xe, và mọi người sẽ tốn từ 1,5 triệu cho đến 3-4 triệu để độ cái bộ đèn này. Ở VF3 có một nhược điểm, đó là mình nói rất nhiều lần và rất nhiều idol đã nói rồi, đó là cái đèn halogen này của nó tối như cuộc đời chị Dậu luôn. Mình nhắc rất là nhiều lần rồi, cái đèn này rất là tối. Có thể là hãng ấy họ trang bị VF3 là để chạy đô thị, mà đô thị thì nó có sẵn hệ thống đèn rồi, đèn đường rồi, nó cũng tương đối sáng rồi, nên họ cũng chỉ cần một cái bóng halogen vừa nhỏ và rẻ thôi, nó sẽ giúp tối ưu cái chi phí sản xuất. Tuy nhiên khi mà trời mưa ấy, trời mưa hoặc là cái lúc nhậm nhằng tối đấy, cái lúc khoảng 6-7 giờ ấy, mà đèn nó chưa lên đấy, 5-6 giờ nó chưa lên mà trời nó tối, nhất là cái khu vực cái giai đoạn mùa đông này miền Bắc nó ngày ngắn đêm thì dài, nó tối sớm, lúc nhập nhằng cái đèn nó chưa lên nhìn nó rất là khó. Nên là cái giải pháp đơn giản nhất ấy, thường các gara họ sẽ tư vấn cho mình ở độ. Tuy nhiên cái việc độ này thì không nên nhé, lắp bi cầu hay lắp các thứ bỏ đi, can thiệp về điện rồi mà. Các bác chỉ cần mua cho mình cái bộ đèn này thôi, bộ đèn túp phông này, hoặc là cao cấp hơn thì đèn Philips loại 50W hoặc túp phông 55W. 55W là đúng theo công suất định mức của hãng, và mình cắm trực tiếp vào cái chân zin này thì nó không ảnh hưởng gì cả, chắc chắn nó sẽ không ảnh hưởng gì đến bảo hành cả. Tại vì sao? Nó tích hợp trên dây zin, nó tích hợp đúng công suất, thiết bị nó có đo đi đo lại thì vẫn thế thôi. Thì khi mà lắp cái đấy vào rồi thì nó rẻ hơn rất nhiều, nó không phải can thiệp độ chế gì, nó chỉ có 450.000 thôi, thay vì chúng ta phải bỏ 1,5 triệu cho đến 2,5 triệu, thậm chí 3,5 triệu, thậm chí là nhiều hơn để độ hệ thống đèn này, và không cần thiết. Và với cái bóng đèn túp phông này thì nó đủ sáng quắc luôn. Mình có thể cho các bạn xem một cái clip liên quan đến cái ánh sáng của đèn túp phông này, và các bạn có thể chủ động đi xem. Và cái đèn túp phông này thì nó có một cái nhược điểm, đó là tuổi thọ, cái tuổi bảo hành của nó chỉ có 1 năm thôi. Tuy nhiên với giá 450.000 mà bảo hành 1 năm ấy, thì cả kể sau 1 năm, 2 năm nó hỏng, mình vứt đi cũng vô tư, không thành vấn đề gì cả. Còn cái loại Philips thì nó sẽ bền hơn, thời gian bảo hành nó tốt hơn. Thì đấy là ưu điểm của từng loại. Và anh em cộng đồng dùng túp phông thì khá là nhiều, anh em có thể vào xác nhận, nó rẻ hơn rất là nhiều và tự thay được nhé, không cần phải ra hãng và bị ăn chém. Chỉ cần 450.000 cho bộ đèn này thôi, thay vì phải tốn rất nhiều tiền. Rồi, một thứ nữa, đi camera vào đây. Cái món này thì dành cho những bác mà thích công nghệ, thích điện, đấy, thích mọi thứ nó phải tiện nghi. Xin lỗi các bác, xe hơi bẩn, cũng chưa có thời gian đi rửa nhiều. Thì các bác sẽ tưởng là trang bị hệ thống cốp điện, thay cái ti này bằng ti điện. Đấy, không rẻ đâu nhá. Cốp điện giá cũng 5-7 củ trở lên tối thiểu đấy. Nhưng mà cái ưu điểm thì nó chẳng có nhiều. Ví dụ như nó có mấy cái chức năng như đá cốp này,
rồi bấm từ xa, điều khiển từ xa ra các thứ. Thực sự là đối với mình nó không giải quyết được cái gì mà nó rất là thừa thãi. Đối với con VF3 này nó có phải mẹc với hay là với cái con cao cấp đâu mà cần mấy cái tính năng đấy. Cái cốp đằng sau của nó còn bé thì lấy đâu được cái chỗ mà để đồ nhiều. Thế nên là cái việc trang bị cốp điện đây nó rất là thừa thãi mà nó không cần thiết. Nó không cần thiết thật sự luôn. Mà đặc biệt nữa, nếu các bác thừa tiền thì mình không nói, nhưng mà vấn đề là các bác phải tính trong câu chuyện thứ nhất là nó can thiệp về điện. Bất cứ cái gì can thiệp về điện, hãng họ sẽ đều có quyền từ chối bảo hành. Cái này họ làm khá là rát đấy nhá. Tại vì sao? Nếu độ chế tóe loe ra sau này nó gây ra lỗi, nó ảnh hưởng trực tiếp đến một cái dòng xe mới, một cái uy tín của hãng, họ không chấp nhận điều đấy đâu. Họ sẽ hạn chế tối đa cái việc có độ nhé. Các bác có thể xem những cái giải độ của VinFast ấy. Con nào mà độ càng quái thì càng không được. Chủ yếu là họ ghi nhận những cái tính năng ở độ liên quan đến dán để can các thứ, chứ độ liên quan đến phần cứng các thứ thì ít giải to lắm, ít giải to lắm. Đấy cũng là cái nguyên lý của hãng, họ khuyến khích cái điều đấy. Họ khuyến khích cái sự cá tính thông qua những hình ảnh tem xe, chứ không phải là cá tính liên quan đến độ tóe loe tùm lum, gây lỗi xe và gây trực tiếp ảnh hưởng đến uy tín của họ. Đấy là điều họ không mong muốn nhá. Đó. Thì cái hệ thống cốp điện này mình thấy nó rất là thừa thãi và nó rất là tốn kém và nó không giải quyết được cái gì. Đấy, mặc dù có thêm vài cái tính năng đá cốp. Cái con cốp của V3 này rất khỏe nhá, chỉ cần đặt nhẹ phát cái ti của nó này. Đấy, ngưỡng nó tự đẩy lên rất nhẹ nhàng luôn. Và khi đóng xuống ấy, chúng ta cũng không cần phải dùng lực quá mạnh. Đấy, chúng ta chỉ đóng nhẹ thế này phát, nó khập luôn, nó ăn luôn. Nó không phải phành như một số bên. Ngoài ra thì cái cốp điện này các bác còn xài một thứ lên trên này. Đó là các bác độ cốp trước của VF3. Độ cốp trước của VF3 nếu các bác có độ ấy thì mình khuyên các bác chỉ độ cốp cơ thôi. Đừng có xui dại anh em mấy cái cốp điện mà làm gì. Điện đó mà may nó có vấn đề thì mở kiểu gì? Đúng không ạ? May nó lỗi nó không mở được cốp thì lúc đấy làm sao? Lại phải chui ra mở cơ à? Nó rất là bất ổn. Nên là có những thứ nào mà độ được cơ ấy thì hãy độ được cơ, đừng có cố can thiệp về điện. Nó vừa danh sách blacklist, nó vừa tốn tiền, nó không giải quyết được cái gì. Đấy là cái thứ 9 mình muốn chia sẻ với các bác. Rồi, đến cái thứ 10. Thứ 10 mình muốn chia sẻ sau cái cốp trước này thì bắt đầu nó đến cái bộ hệ thống giá nóc và cái cốp phi thuyền bên trên. Khá nhiều bác là muốn cho con VF3 nó không khỏe hơn, nó cá tính hơn. Và một số cái nhu cầu thực đó là do không có cái cốp đằng sau nó rất là bé, nó không có chỗ để, nên tôi muốn trang bị cái giá nóc để có thể chằng lên nhiều đồ, nhất là cái dịp di chuyển xa. Thì cái luật mới đã ra rồi ấy, cái việc mà hoán cải giá nóc ở trên xe ấy, nó là không được phép. Khi các bác mà thực sự muốn làm ấy thì các bác phải làm trên hệ thống zin, các bác phải làm zin. Trang bị giá nóc cũng được, nhưng mà phải có một cái giấy nữa là giấy hình như cải tạo xe thì phải, khi mà các bác đi làm đăng kiểm. Còn thường bây giờ các bác lăn bánh rồi là các bác đã đăng kiểm rồi, trừ khi các bác phải đi đăng kiểm lại đấy thì mới giải quyết được câu chuyện đấy. Còn nếu không các bác sẽ chỉ là cái tầm ngắm thôi, các bác sẽ vi phạm vào luật giao thông. Và đặc biệt đấy, cái độ dã man nữa là độ cái phi thuyền. Cái giá nóc này nó sẽ rơi vào khoảng từ 1,6 triệu cho đến khoảng hơn 3 triệu cũng có, 4 triệu cũng có, tùy loại giá nóc. Còn cốp phi thuyền thì nó khá là đắt, nó rơi vào khoảng tầm mình nhớ không nhầm là 6-7 triệu gì đấy. Đấy, cái cốp phi thuyền to ở bên trên. Về cảm quan mình nhìn mình đã thấy nó không đẹp rồi. Nó làm cho cái xe nó đã ngắn thì nó lại còn cao lên, nhìn nó xấu. Thứ hai là nếu mà về tính tiện dụng thì đúng là nó để được rất nhiều đồ thật, còn cái rủi ro của nó rất lớn, đi phát đập vào mắt. Cái này thì nó không sợ liên quan đến câu chuyện là điện đó mới bảo hành, nhưng mà nó sẽ liên quan trực tiếp đến các bác tham gia giao thông ấy. Các bác rất dễ làm cái điểm thu hút sự chú ý của công an giao thông. Cái việc mà nhìn phát là họ sẽ biết là các bác độ chế rồi và ngay lập tức lôi vào thôi, giải quyết rất nhanh. Đấy, thế nên là cái việc mà lắp thế này thì nghe thì nó ngon, nhưng mà lúc đấy thì lại phải đi thanh lý thôi, nó rất là khổ. Thì đấy là cái thứ 11 mình muốn chia sẻ. Cái thứ 12 mình muốn chia sẻ mọi người ấy, đó là đối với những bác mà có đam mê vào âm thanh. Ví dụ như là nghe nhạc, nghe loa, thì cái con loa VF3 này bản chất loa zin của nó chỉ nghe cho có thôi, nghe cho được thôi. Nó cũng cải thiện hơn so với những giai đoạn đầu khá là nhiều sau những cái update phần mềm. Tuy nhiên bản chất cái cốt loa của nó đã không đủ ok rồi. Thế nên là chúng ta chỉ nghe theo câu chuyện là nghe ok thôi, nghe tạm được thôi. Chứ cái thiếu của VF3 đó là thiếu về giải bass. Giải bass sâu của nó rất là yếu, nó không có bass. Thế nên là tối thiểu thì các bác mà khó chịu với cái âm thanh, những cái bác mà bị OCD về mặt âm thanh ấy thì sẽ không chịu được cái loa này. Thường thì các vị sẽ trang bị một cái loa sắp ở dưới cái ghế phụ này. Đấy, giá thì nó có thể rơi vào từ 2 đến 3 triệu cho cái loa sắp. Nghe nó sẽ ồn hơn rất là nhiều, ổn hơn rất là nhiều. Tuy nhiên mà để làm tới nơi tới chốn ấy, mà độ xe mà nghe loa hay thì các bác phải làm hết lại hệ thống liên quan đến cách âm, từ cái táp ly cửa cho đến gầm ghiếc các thứ, thì cả cái khi ngồi trong xe nghe nó mới khác. Còn nếu không với VF3 ấy, mà các bác mở loa to ấy, bên trong nghe thế nào bên ngoài nghe y như vậy. Còn muốn nghe cao cấp hơn thì thậm chí có những bác còn chơi cả những cái bộ loa mà là dàn có cả hệ thống âm ly ở đây các thứ, giá lên cả 100 củ, chuyện bình thường các bạn.
Tuy nhiên mình nói rồi, nghe thì rất là phê, nếu các bác muốn nghe thì thực sự là đúng là đấy là tầm hơn 100 triệu, đấy là tầm của dân chơi rồi. Thì họ đối với con xe của họ nó chỉ là cái, gọi là, đồ chơi thôi thì mình không nói. Nhưng mà nếu mà các bác xài với câu chuyện là vận hành an toàn và ổn định ấy, thì chắc chắn là nó can thiệp về điện. Vì những con loa nó hút điện kinh lắm, công suất của nó lớn, đồng nghĩa với việc là cái mức tiêu thụ điện của nó rất là lớn, nó gây áp lực cho mình ắc quy. Và từ đấy nó sẽ dẫn đến hệ thống lỗi. Còn nguyên nhân lỗi thì mình đã nói trong video khá là nhiều rồi. Đó. Nhất là những cái con to như thế này, mấy cái con cả tiền 100 triệu ấy, thì hút điện thì thôi rồi, bù lại thì âm thanh của nó nghe cực kỳ phê. Mình nghĩ là xe VF3 thì cũng chỉ dùng để chơi, để đi lại bình thường hàng ngày thôi, chứ nếu mà để nghe loa thì tốt nhất là với các bác như thế mà muốn nghe hay thì chỉ về đầu tư vào những con xe to là một, hoặc là chơi hệ thống âm thanh nhà. Đó. Còn nếu không thì nó cũng rất là lãng phí, cả kể lắp sắp ở đấy cũng thế, nó rất là rủi ro. Có những vụ rủi ro liên quan đến cháy xe vì cái con sắp ở dưới nó quá nhiệt. Đấy, đấu chế nó quá nhiệt, nó cháy ở dưới gầm cháy lên. Có nhá. Xe xăng nhá. Còn xe điện thì mình chưa thấy. Đó. Và cái món cuối cùng mình muốn chia sẻ với mọi người trong những cái thứ không nên độ, đó là cái khu vực táp lô. Trang trí táp lô. Có khá nhiều chị em sở hữu VF3. Và như mình thấy thì cái khu vực táp lô của chị em ở trên này thì nó giống như cái nồi thập cẩm ấy. Thì nó đủ loại nào như hình này, hình kia, phụ kiện này, phụ kiện kia, nhìn nó rất là ngộp, nó giống như một cái vùng trang trí ở đây ấy. Mà thứ nhất là nó ảnh hưởng đến tầm nhìn. Thứ hai là nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái sự an toàn khi lái xe. Không ai cho chúng ta nói hay được. Không ai cho chúng ta nói là tôi lái rất ngon, tôi lái rất ok, tôi như thế này tôi sẽ không bao giờ xảy ra tai nạn. Điều đấy là không thể. Và khi mà nó xảy ra sự cố ấy thì ngay lập tức ấy, tất cả những cái thứ mà mọi người trang trí ở trước cái táp lô này nó sẽ trở thành thứ mà có thể lấy mạng mình. Khi tai nạn xảy ra, theo quán tính nó sẽ đập lên và người đằng trước sẽ hưởng tất. Thì nó rất là rủi ro. Còn những cái thứ mà kiểu trang trí như kiểu dây vải, dây viết ở đây thì chắc không sao. Còn những cái đồ to, đồ nặng ở đây thì tốt nhất là bỏ đi. Các bạn thấy khu vực táp lô của mình sạch trơn, mình không để cái gì cả, kể tượng này tượng kia mình không để ở đây, không để ở đây gì cả. Đó. Còn quan điểm của các bác như thế nào thì về cái vấn đề này thì các bác hãy để lại bên dưới phần bình luận. Tổng kết lại thì 13 cái món đồ mình vừa chia sẻ ấy, thì nó đều vướng vào 3 cái lỗi chính. Lỗi thứ nhất đó là liên quan đến độ chế điện, nó có thể ảnh hưởng trực tiếp đến cái chế độ bảo hành của xe, và VF3 là một trong những thứ mà nó giá trị ở cái là hãng nó bảo hành 7 năm với một dòng xe mới, nó sẽ có thể phát sinh lỗi. Chúng ta không biết được tương lai nó như thế nào cả, vì nó là dòng xe mới mà, nên là cái bảo hành nó rất là quan trọng. Thứ hai, nó thiếu tính thực dụng, thiếu tính thực tế sử dụng, nó dẫn đến câu chuyện phí tiền. Thứ ba ấy, là nó ảnh hưởng, nó vi phạm đến luật giao thông thì nó rất rủi ro. Đó, nó gây mất tiền hàng ngày. Còn nếu mà các bác thực sự vẫn muốn độ những cái thiết bị này ấy, thì cái cách an toàn nhất và đỡ rủi ro nhất đó là các bác sẽ yêu cầu lựa chọn những cái gara mà nó cực kỳ uy tín cho các bác nhé. Có nghề, tay nghề, có uy tín, có thâm niên, và chỉ lấy nguồn thông qua cầu trì thôi, chứ không đấu rắc zin hay là xé điện rắc zin nó cũng không ổn nữa, mà còn đấu chế cắt dây zin thì còn vứt đi nữa. Chỉ có thể lấy nguồn thông qua cầu trì thôi thì nó giảm thiểu tối đa cái thiệt hại, khi mà có vấn đề thì chúng ta chỉ về zin hoặc chúng ta thay cầu trì, chúng ta thay ắc quy thì là nó sẽ cứu chữa được. Đấy, còn nếu mà nát bét ra rồi thì thánh cứu, chỉ có bán xe đi mua xe mới thôi. Còn việc mà mình hiểu rõ cái mặt lợi, mặt hại, mặt mất, mặt được ấy, mà mình mới độ thì nó sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Còn nhiều bác mình tin là mua VF3 về thì cũng coi như một món đồ chơi thôi, cũng sẽ độ đi các thứ, và các bác không quan tâm đến câu chuyện nó bị lỗi hay nó bị như thế nào, mất tiền tôi không quan trọng, tôi chỉ thấy sướng thôi là được. Nhưng mà sướng với câu chuyện là mình hiểu rõ và mình không mình chấp nhận được những cái vấn đề mà khi mình độ chế nó có thể xảy ra. Đấy. Thì lúc đấy mình cũng không than thân trách phận hay là như thế nào, nó sẽ rất là ok. Đấy. Nếu các bác thấy nội dung hay thì cho mình xin một like, một đăng ký kênh. Đấy, và để đón xem nhiều hơn những video liên quan đến VF3 hay là chia sẻ về những cái góc nhìn liên quan đến VinFast hay là xe điện. Xin chào và hẹn gặp lại các bác trong những video khác.